Ra cô Chiên ơi, ra, ra luôn. Trời ơi, ra nữa rồi. Ngay ra luôn, trời ơi, sao ra luôn rồi. Có đau không? Ôi lỡ thầy gì đâu, không đau chứ. Ra hết bệnh không này. Rồi bẻ ngược lên gì đau không? Im không? Quá im. Rồi chưa? Bây giờ thầy bẻ cái này nó trở nhẹ nha. Đưa cục đỏ càng cao càng tốt. Rồi bà hết bệnh rồi bà ơi. Đưa tay bên hai tay luôn, coi nhẹ chưa? Đưa xuống giật chỏ được coi. Trời ơi. Lúc này. Có đau không? Vui, vui không? Bắt lại thầy cái coi. Bây giờ có lúc bà hơi tức cái gì cái bà mệt đúng không? Chợ cái tim luôn nha. Cũng như tức lối như thế này. Thở cũng như xỉu. Ông Chị ngoại xỉu cũng hả? có cái quạt. Nó khe mà mệt đó. Bây giờ chợ cái tim cho cô nha. Thở Con hấp. khe. Rồi tha lỏng lên. Lợn thầy bà vui không? Vui. Cái chùa điện này hả ông ba? Đem chùa điện này. Mừng với cả nhà ơi. Bữa nay cô giúp cô Duyên gì là thầy cô rất là vui. Đừng đùi á. Rồi quay gì có đau không? Rồi nghiêng da này xuống. Rồi, thầy đâu có tí nào đau hết. Gì có đau không? Nghiêng này xuống. Rồi qua đây nghiêng này xuống cho nó giãn cột sống nè, cho nó khỏe cái tức lối. Nghiêng này xuống. Bà mà không trị ha, nói chung là mấy chỗ chị hoài chị không được. Rồi Không chị là chết mang theo. đâu bà lúc lắc rồi cái nghe cái ngực nó nhẹ chưa hả? Nghe cái ngực rồi nó khỏe chưa hả? Thở nhiều khi nó kêu khè. Bây giờ nghe khỏe chưa? Không. Khỏe thông rồi cả nhà, thở thông rồi.